chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người một món bánh mà có special order nhiều nhất trong tiệm của mình trong vòng 5 năm qua. Đó chính là món bánh tiramisu. Có rất nhiều cách để làm tiramisu và mình cũng đã thử qua rất nhiều cách. Nhưng mà cách mình chỉ cho mọi người hôm nay, đối với mình thì có vị chuẩn nhất và ngon nhất. Bất kể là khách Á Đông hay là khách Mỹ đều rất là thích cách làm này của mình. Và nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh tiramisu này nha. Đầu tiên là mình sẽ chuẩn bị phần kem trứng. Hôm nay mình có 3 lòng đỏ trứng gà và mình sẽ cho vào 50g đường, khuấy đều cho đến khi tan đường. Và sau đó mình sẽ cho vào là 10g tinh bột bắp. Nhớ rây vào một cái rây để loại bỏ hết những cái lợn cợn. Và sau đó mình sẽ khuấy đều cho đến khi tan hết bột và đường. Và bây giờ mình sẽ làm nóng cái phần sữa lên. Mình cho vào nồi là 80ml sữa tươi không đường và 100ml whipping cream. Whipping cream là sữa béo, kem sữa có nồng độ là 35% béo trở lên. Và mình sẽ khuấy đều và nhớ là mình chỉ làm ấm phần sữa này lên thôi, mình không muốn làm sôi phần sữa này. Và sau khi sữa ấm thì mình bắt đầu đổ từ từ vào phần trứng và khuấy đều. Và cũng dùng cái nồi lúc nãy, mình sẽ đổ ngược phần trứng sữa này vào nồi và sau đó mình sẽ bắt lên bếp. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp trứng sữa này cho đến khi mà nó đặc lại. Và nhớ là mình sẽ tắt bếp ngay sau khi mà mình thấy hỗn hợp bắt đầu đặc lại. Và bây giờ hỗn hợp đã đặc rồi, mình sẽ nhấc khỏi bếp và tiếp tục quậy cho đến khi hỗn hợp được mịn. Và để loại bỏ những cái lợn cợn, mình sẽ rây hỗn hợp này vào một cái rây. Đây là một bước rất quan trọng để làm cho phần kem của mình nó được mịn màng. Và sau khi mà rây xong thì mình sẽ cho vào hỗn hợp này là 5g vani. Và mình sẽ khuấy đều. Và sau đó mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm để bọc hỗn hợp trứng này lại và cho vào tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng đồng hồ để cho hỗn hợp trứng này được lạnh sâu. Và bây giờ thì mình bắt đầu chuẩn bị phần cà phê. Hôm nay mình xài một gói cà phê instant như thế này. Một gói như thế này thì khoảng 16g. Mình cho vào là 5g hay là 5ml rượu rum hoặc là brandy. Hôm nay mình xài rượu brandy và 50ml nước nóng. Và mình khuấy đều cho đến khi phần bột cà phê được tan hết. Và sau khi mà phần hỗn hợp kem trứng đã được lạnh sâu thì mình bắt đầu chuẩn bị phần kem mascarpone cheese. Ở đây mình có là 200g mascarpone cheese đã ở nhiệt độ phòng. Mình cho vào là 20ml rượu rum và trộn đều. Mình chỉ cần dùng cái muỗng như thế này để trộn đều phần hỗn hợp mascarpone cheese. Và sau đó thì mình sẽ trộn vào phần kem trứng đã được làm lạnh.
Và mình chỉ cần là trộn đều cho hai hỗn hợp này hòa quyện vào nhau, tạo thành là một lớp kem rất là mềm mịn. Khi mình còn có tiệm thì mình hay vào mùa đông mình hay tăng cái lượng rượu rum lên thành là 30ml hoặc 40ml. Như vậy thì mùa đông lạnh mình ăn vào cảm thấy rất là ấm. Và bây giờ mình sẽ ráp bánh. Hôm nay mình sẽ xài là khoảng 10 cái bánh Lady Finger. Lady Finger còn gọi là bánh Samba ở Việt Nam. Và mình sẽ nhúng vào hai mặt lớp cà phê rất là nhanh. Ráp bánh thì mình sẽ ráp một lớp bánh và một lớp kem. Và bây giờ mình sẽ cho kem dàn đều. Và mình cứ tiếp tục như vậy. Một khuôn thì mình sử dụng 2 lớp bánh và 2 lớp kem. Và tiếp tục nhúng vào cà phê rất là nhanh hai mặt. Và sau đó cho thêm một lớp kem nữa. Và mình còn dư ra được là một cái khuôn nhỏ, một cái ly tiramisu nhỏ nữa cho cái công thức ngày hôm nay. Và nhớ là sau khi mà mình làm xong thì mình nên bỏ tủ lạnh để cho hỗn hợp này được lạnh sâu. Khi nào gần ăn mới đem ra để mình rắc bột cacao lên. Và đây là sau khi 2 tiếng đồng hồ ở trong tủ lạnh. Bây giờ mình đã sẵn sàng để ăn rồi, nên bây giờ mình sẽ cho bột cacao lên. Mình nhớ lấy một cái rây vào để cho bột cacao được mịn. Mình sẽ rây như thế này vào cho mặt bánh. Và mình có thể ăn ngay như thế này, hoặc là mình có thể trang trí thêm những cái phần hoa quả cho tăng thêm phần hấp dẫn. Và hôm nay mình sẽ trang trí nhanh những trái cây mà mình có sẵn ở nhà, gồm có là cherry, việt quất và mâm xôi, và thêm một vài cái lá húng lủi nữa cho nó có xanh đỏ đẹp. Ta-da! Vậy là bánh tiramisu của mình xong rồi. Nhìn rất là đẹp mắt và hấp dẫn phải không ạ? Nhưng mà nó còn rất là ngon nữa đó. Nên chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và chúc mọi người ngon miệng. Đừng quên là subscribe và đăng ký cho channel của mình. Cảm ơn mọi người. Bye!